à sauter les repas. Je suis habituée, un voleur solitaire et triste à nourrir. Je suis la mère, je ne peux réussir, car rien n'est gratuit. Dans la vie, jamais on ne me dira que la course aux étoiles, ça n'est pas pour moi. Laissez-moi vous émerveiller et prendre mon envol. Nous allons enfin nous égarer. Hai bà ngoại. Ủa, ai con? Hôm nay bên nấu gì? Bên đây bà ngoại làm mì vịt tìm nha con nha. Thành ra bây giờ bà ngoại chỉ con trước nhất là mình mua mì ha. Thì mì nó có hai loại, mì lớn và mì nhỏ ha. Mà ai thích ăn mì nhỏ thì ăn, mình ra thì mình hay làm hai món nhẹ, nhưng mà ba mẹ thì ba mẹ thích lớn với nhỏ, ngoại làm hai thứ. Mà mỗi bịch mì đó, trong này có 5 dắt nè. Cái này mua ở chợ Việt Nam, chợ Đại Hàng đều có hết. Cả tàu luôn. Đúng. Mà cái này từ New York thì ngon. Nếu mà làm ở New York thì rất là ngon. Đó, mà 5 bịch thì lát bà ngoại chỉ con cách luộc mì ha. Cái tên gì, cái hiệu gì? Hiệu này hiệu wonton noodle. Hiệu wonton nha. Cái hiệu này hiệu wonton noodle. Còn vịt á thì cũng mua mấy chợ Việt Nam với chợ Đại Hàng, Tàu đều có hết. Chợ Từ đâu? cái đùi vịt, có từ cái đùi mà nó có mỡ, nó sẽ có mỡ ở ngoài này nè, thì mình về mình trim mỡ đi, trim cũng phải trim mỡ, lấy mỡ ra hết cho sạch sẽ ha. Rồi bắt đầu á, trước nhất mình ướp muối tiêu vô con vịt đi nha, vô miếng vịt ha. Muối tiêu xong con, bởi vì bà ngoại làm, bà ngoại nấu xong rồi, bởi vì cái này nấu bữa nay lâu lắm, thành ra ngoại nấu trước, bà ngoại để dành hai cái này cho con thấy nè, thấy không? Thành ra bà ngoại nấu một nồi lắm tới 10 mấy đùi, mà bây giờ làm lâu lắm thành ra bà ngoại nấu chín rồi, bây giờ chỉ hai cái này cho tụi con biết thôi. Thành ra ướp muối tiêu xong rồi thì mình để vô cái dĩa này, rồi con nêm thêm soy sauce, đắp soy sauce vô, giờ chút xíu ngũ vị hương. Dì Mai có ngũ vị hương không biết cầm? Ngũ vị hương chắc ai cũng biết ha. Ngũ vị hương phần đông ai cũng biết phải không? Ngũ vị hương, muối tiêu, nước tương trộn vô. Đó, con trộn vô mấy cái đùi ha. Xong cuối cùng chút xíu củ hành tím á, thấy con? Củ hành tím nhỏ nhỏ đó ha, như là miếng tỏi bầm vô, ướp vô, đó là xong. Ướp vịt vô như vậy. Giờ bắt đầu, bây giờ mình ướp xong rồi, mình phải chiên lên nha. Bây giờ bà ngoại dạy con chiên. Đây con, vậy bắt đầu mình ướp vịt, nãy bà ngoại chỉ con rồi ha. Bây giờ mình để cái son hay cái chảo mà bà ngoại biết, bà ngoại hay làm cái gì cao cao, cái son cao không? Để nó không có bị văng ra ngoài bếp mình mà nó dơ đó, con hiểu không? Đó. Đây cái bếp nóng kia, đây. Đó cái bếp nóng rồi. Con bỏ hai cái vô nha, bỏ vô cái da trước chiên lên nha con. Đó. Bỏ chiên lên. Bà ngoại nấu một nồi rồi đây nè, nhưng mà bây giờ thấy cái nồi này không biết làm sao, bây giờ bà ngoại mới để dành hai miếng để bà ngoại chỉ cho con cách chiên vịt ha. Cách chiên vịt nha. Rồi. Mà ăn vịt á thì phải, trong mì vịt nó có nấm đông cô đó con, nấm đông cô nha, để bà ngoại chỉ nấm đông cô luôn đây, nấm đông cô Mushroom hả? đó, nấm đông cô nè. Đó, trong mì vịt có nấm đông cô, mà nấm đông cô mình rửa sạch đi, rồi lấy cái nước lèo của mình đó, nước lèo mì vịt đó, mình luộc lên. Nấm đông cô mình phải luộc lâu vậy nè, một hồi ăn cái nấm đông cô nó nở ra đó con, nở ra nó mềm rất là ngon, chứ mình đừng có ngâm nước lạnh, bởi vì cái nước này lát mình cũng bỏ vô trong nước lèo luôn, nó rất là thơm cái mùi nấm đông cô đó. Đó, mình phải luộc cho nó mềm nha, đó mình phải luộc. Đó là shiitake mushroom hả? Rồi á, bây giờ bà nội ngoại bắt nồi nước lên, biết chi không? Mình ăn mì vịt phải có cải luôn. Cải luộc rất là, nó mấy cái cải nhỏ này là cải này kêu bằng bà ngoại kêu bằng bốc xôi đó con. Baby bốc xôi, baby bốc xôi. Thì bà ngoại rửa hết rồi.
Bây giờ mình bắt một nồi nước lèo lên. Nước sôi. Bỏ chút xíu muối vô nha, cho ngoại miếng muối đi con. Trong cái nước lèo luộc mì, luộc cái cải nè, cho một chút xíu muối vô. Nước sôi chứ không phải nước lèo. Trong cái nước sôi đó. Đây, chút muối. Rồi gì nữa, chút xíu dầu. Không biết tại sao mà cho dầu không, để lát con luộc cái cải lên nó bóng cái cải thôi, ngon lắm. Bỏ cà dầu thường thôi. Đó, chút xíu vậy thôi nha. Ok, để cho nó sôi ngoại chỉ. Mình làm gì cho nó lẹ không biết. Đây nè, mình còn đang chiên vịt nè, bây giờ một bên nó vàng rồi nè. Rồi mình trở qua nha. Mà nếu mà con muốn chiên bao nhiêu cái cũng như nhà mình đông á, thì mình làm, bà ngoại nay bà ngoại làm 10 mấy cái đùi nè, thấy không? Mà mình chiên, bà ngoại nói đó, chiên cho vàng trước đi. Cũng như con có thêm mấy cái đùi, con để xung quanh con chiên cho vàng. Chứ chiên hết mấy cái đùi, mình có 10 cái đùi đó, mình cũng chiên từ từ hết mình. Thì mình lấy cái đồ lớn hơn để mình chiên lần 4-5 miếng. Bị này có 2 cái, ngoại lấy cái son nhỏ thôi nha. Đó, thì bây giờ mình bên đây mình có nước sôi để mình luộc cải. Đó. Rồi bây giờ bà ngoại chỉ tiếp luôn là nước lèo, giống như bà ngoại đã dạy nước lèo hồi đó giờ rồi. Mua gà đó ha, gà nấu từ nước lạnh đó, bỏ một nồi nước lạnh ha, để vô. Nếu mà nguyên nồi bự gì, nếu mà một con gà thì nó rất là ngọt, thì mình bỏ con gà vô, rửa sạch lấy mỡ mấy con gà với mấy cái chỗ cái chân của nó hay có mỡ mình lấy ra, xong rồi mình rửa sạch hết, bỏ con gà vô với nước lạnh. Gà tôm khô mà mình mỗi lần mình nấu nước lèo đó thì mình nấu chừng quá lắm là 5-6 con tôm khô. Mà hãy mình làm nước lèo mì á, mình phải cho tôm khô nhiều, cho cái mùi nước lèo nó giống như mì, cái mì hơn, nó có cái mùi tôm khô. Mà nếu mà ai muốn ăn mực thì bỏ vô, nhưng mà nhà này mình ăn mực nó có cái mùi mực đó, mình không ưa. Chứ người ta hay mua mấy con mực nhỏ nhỏ rồi cũng rửa sạch đi, bỏ vô luôn là nước lèo mì. Thì mình làm vậy thì nấu như là nước lèo hồi đó giờ ngoại dạy mà, để nấu anh nấu mấy món khác không. Bữa giờ đó còn bữa nấu nước lèo mình quên rồi ha. Cháo cá rồi kia đó. Mà cái này thì thêm chút xíu tôm khô thêm để cái nước lèo mì mình nó ngon đó. Thì bây giờ có nước lèo giống như vậy thì để lát ngoại chỉ tiếp lúc mình nêm nếm nha. Ok rồi xong. Bây giờ cái cải, cái nước sôi xong rồi nè, để bà ngoại sẽ lấy cho ngoại đôi đũa đi con. Để lấy cho ngoại đôi đũa nè, để ngoại làm trộn cái này ra nha. Rồi bắt bà ngoại bắt cái rổ, bà ngoại có để cái rổ nãy dưới rồi phải không? Ok. Đây bây giờ cải sâu rồi nè con, ngoại để luộc vô nha. Ăn miệng vậy phải con, cải luộc vô nha. Đó, mà con bỏ chút xíu dầu nè, rồi lát con luộc lên cái cải nó bóng con coi ngon lắm nè. Mai Linh bỏ cái cải để lên kia, để lát mình để lên cái rổ lên. Đây nè, trộn cải lên nha. Đó là để cho nó mềm với cái cọng chút xíu nha con. Đó. Con thấy nó sẽ bóng cái cải này thấy không, nó có chút xíu dầu đó thấy không. Mình bỏ chút xíu dầu vô mình trụng, mình luộc cải thì nó ngon lắm. Ok rồi, chắc cái son bà mẹ đưa ngoại để mà ngoại nấu mì, nấu 2 vịt thì nó có 2 cái son á, cái một cái son mình để nấu, bỏ 2 cái đùi vịt vô nấu, để đó đi con, cái đó để đó đi. Đó. Cái này sắp xong rồi nè, mình coi con nó nở nè, con nó mềm chưa nha. Xong rồi Con để đó đi, để ngoại sẽ bỏ 2 là pha chỉ cho con coi là mà ngoại chiên 2 con vịt nha, để mà ngoại vớt cái cải này ra rồi mình làm vịt cho là xong. Đây thấy không, để cho nó mềm cái này chút xíu nữa nè. Con thích ăn cải nó giòn hay là cải mềm gì mà ha? dừa. Ok.
cho nó cháy cháy chút xíu nha. Con phải chiên cho nó có cái màu xíu nha, để thêm cái màu. Cái mẹ tắt hồi nãy rồi đang lo bên kia, tắt bên này đi, dặn lên chút xíu nữa. Đó, ok, cho nó cháy thêm chút xíu nữa. Cái này mình phải chỉ nè, bà ngoại phải chỉ cái khúc này nè, cho con nhớ nè. Để bà ngoại để thêm cho nó cháy thêm chút xíu nữa nha, cho nó vàng thêm nó mới, nó ra cái nước mới ngon được ha con ha. Ok, đây, để nó chút xíu đi. Để chắc cũng xong rồi đây. Đó, cải ăn với mì, mắm đông cô cũng ăn với mì. Thôi chắc tắt được rồi gì mà. Cái này đem ra. Okay. Đó, tắt chút xíu. Rồi ngoài đem ra là gì lắm nè. Rồi chuyện nào mình nấu mì xong rồi mình để từ 2-3 cọng vô cái tô mì như vậy nè. Đó, mình gấp 3-4 cọng vô cái tô mì ăn có cải cho Hai bà nó ngoại, với Mai Ly. Hai, dì Mai. Sao cái gì thơm quá vậy? Nè, bây giờ dì Mai làm dùm ngoại cái này đi. Dì Mai lấy đồ, dì Mai. Mì Việt Nam. This is my favorite noodle dish. Ok, để muốn con phụ gì? Nè, dì Mai đi tích ra chút xíu cho mẹ đổ gà ra đi. Ok. Ôi đổ cải ra. Con đổ ra cho mẹ nha. Rồi. Ok, cái này cải luộc. Nào, Baby bok choy. Already để boiled. ăn mì thôi. Pour it out here in a strainer. Có cần chế nước sôi không? Chế nước lạnh ra, cho nó xanh. So cold water, cold tap water, and rinse the baby bok choy in cold water. Cold tap water is fine. Nè, chị Phan thấy không, nó cháy rồi nha, nó vàng lại nha con, phải vàng như vậy đó. Đây. Đủ rồi ha, rồi mình tắt lò nha. Để bà ngoại dạy cho chỗ này tắt lò xong, con bỏ qua cái xôm nào mà con muốn nấu nữa nha. Ok, mình đem qua cái xôm. Đây. Ngon quá. Đó. Cái này nó là quan trọng này nha. Nó sẽ có dính với cái củ hành tỏi nè. Con phải cẩn thận nha. Thì bây giờ trong này còn một cái dầu nè con. Dầu với mấy cái củ hành trái nè. Đi làm gì nè? What do we Con do phải with bỏ cái this? này nha. Con phải quăng cái này. So we need to get rid of Con the bỏ burnt cái này nè ha. onions. Cái này là onions hả mẹ nói? Onion với lại and dầu. shallot. Shallot, Okay. shallot So với to lại garlic. clarify, this is shallot that she Shallot với lại marinated with tỏi. the duck and garlic. Chopped garlic and chopped shallot. Đó, cái này nè, cái này trái nè, con khều xuống đi nha. Rồi đem đổ dầu luôn. Còn cái này á là mình mới lấy nước lèo bỏ vô nha con. Bây giờ để mẹ ngoại đem đổ cái này trước đấy nha. Okay, you can pour it here. Cầm đóng nha. Đây. Đó, đổ ra rồi nha. Bây giờ có nước lèo, cái anh thêm nước lèo đâu đây. Đem bỏ vô nước lèo nha. Rồi, bây giờ nó có dính trong cái này nè con. Nó Con còn đưa vớt lại cái đầu này. dớt ra ha. Bây giờ nó sẽ có dính chút đỉnh không sao hết. Bên ngoài chỉ nha. Đổ nước lèo vô đây đi. Okay. Cầm nước lèo nặng nó có cái màu ha. Tụi con mà chiên vịt xong rồi đó, con phải lấy cái này nè để nó thành một cái màu nước lèo, nó có cái màu mới ngon được nè. Để mà ngoại chỉ cho mẹ coi nè. Đó ngoại làm rồi nè, nó mới có cái màu này nè. Nó có cái màu vàng vàng này được cái muỗng này này, nhiều muỗng đen đó, thành ra không thấy. Để lát lấy cái muỗng khác. Đây, để lấy cái muỗng lớn đi. Đây, cái màu nó rất là đẹp đó, nó phải có cái màu này nha. Đó là con phải lấy từ đây nè. Đó, bây giờ bà ngoại chỉ nha cái nước đâu. So after you fry the duck, Yeah. you take out the burnt garlic and shallot, but then leave the pan as is. So when you pour the broth in, it will Đổ vô đi con, đổ vô đi mà. create it very flavorful. Thôi, không cần nhiều. Okay. Lấy cái đồ lượt. Cái này là cái quan trọng nè.
con phải tràn gì nè, đó, con biết làm gì nè chi không, cho cái màu vàng nè, nó có cái màu trái này nè, cũng như bữa đồ Pháp đó, đồ Pháp mà ngoại chỉ hồi tuần rồi đó, kỳ rồi đó, con chiên xong nó cũng phải có cái này nè, thì cái sốt nó mới ngon, thì cái nước lèo cũng phải có cái màu nè, thấy chưa, đó, con phải đi bỏ hết gì nè, cứ cào hết đi, không có sao hết, mình chiên So trái. you want to scrape the pan with all the duck flavoring that's there from the Mà lấy frying. cái lược đi con, gì mà lấy cái lược đi, đây, đó nó bắt đầu nó có màu vàng ha, đó thấy cái màu không? Vàng này để ngoại làm hết nè, đây nè, thấy không? Bây giờ mai thấy có cái màu vàng này, thấy không? Đó cái màu nè, thấy không? Delicious. Cái màu trắng đỏ là không ngon rồi, thấy không? Là cái này là mình chiên ra, mình chiên nó vàng vàng vậy thôi chứ không phải là cái trái mình đổ hết rồi đó. Bây giờ mình lượt lại nè, mình lượt lại nha, mình lượt lại đây, đó, đủ rồi. Đây ngoại bỏ cái sông ngon quá. Có cái nào lớn hơn chứ? Không, để ngoài vớt ra cho. Đó lấy gì lấy cái kia đổ ra trong cái đây nè. Đó, vớt cái đen này ra. Phải có cái loại cái đây kia bự kia để mà ngoại đổ nước lèo nó ra nó mất. Đó, con thấy nó phải vớt cái đen này hết đây nè. Đây. Đó, gì mà để lên đó, để vậy đi. Để vào ngoài. So you can use a strainer like this one and pour the broth so you can filter the broth and make it nice and clear. Đó, vậy nó mới sạch nè, đó, phải để vô cái này. See nè. that, Miley? Đây mới Liên thấy không? Đó. Để vào đây đi. Đó, đưa vào gì này, cái dơ nè. Đây, đưa lại luôn. Bây giờ đó mình bỏ thêm miếng cho mấy cái đồ mút vớt lên thêm ở đây chưa có được vớt hết nè. Đây, để mà đi. Cái đồ mút mà đây đâu rồi. Cái một. Đây bây giờ bắt đầu nấu cái này được không? Nếu mà mình làm nhiều đó thì bà ngoại làm nguyên cái son này nè. Bà ngoại làm nguyên cái này là 10 mấy cái đùi trong này ha, bà ngoại chiên từ từ. Lấy cái son hay cái chảo gì bà ngoại chiên vàng hết nha con. Bà ngoại chiên vàng hết, ngoại đổ vô đây đó, ngoại làm trước rồi nè, thấy không? Bây giờ đem lên cho tụi con coi nè. Đó, đó, có 10 mấy cái đùi đó, con chiên giống như này, bây giờ nấu xong hết rồi nè. Đó, chứ giờ đợi nấu biết chừng nào vịt nó cũng lâu mềm. Đây, thấy không? Đó, thấy không con? Đó, đó mình chiên đó, đó tối ngoại làm sẵn nè. Đó, để bìa mình có coi cho mọi người thấy liền ha. Đó, nó mềm rồi nè, thấy không? Mình sắn vô. Đó, mềm ha, rất là vừa. Đó, rồi bây giờ có đây, bây giờ chỉ hai cái này cho mà thấy là biết cách chiên sao, rồi đổ nước vô nấu làm sao nha. Okay. Đó, thì bây giờ cái này đâu rồi, có thêm cho ngoại vớt mấy cái trái trong cái dính, nó dính trong cái. Nếu mà tụi con mà muốn mà cho nó không còn dính trong cái đùi đó ha, tụi con có một cái son gì phải không, thì đổ nước lèo vô, cho một chút xíu nước lèo đây nè, rồi tụi con nhúng gì nè, tụi con rửa cái này đi, vẫn là nước lèo là mình xài, nhưng mà mình nhúng xong rồi đó mình mới đem qua cái son, mình nhúng vô đi trước đi, hồi tối ngoại làm gì đó nha, bà ngoại để cái son nhỏ nước lèo vậy, bà ngoại nhúng lại cho nó ra mấy cái tỏi củ hành nè, mà nếu mình không ướp cái này nó không có thơm, đó, rồi mình mới bỏ qua đây, thì mấy cái này còn dư lại đó thì mình đổ vô, mình lượt lại đó, hiểu không? Đó vậy thôi. So what she's saying is that you can go ahead and put all the duck in the broth, including the burnt shallots and garlic, and then all at once you can drain the broth. Thì bây giờ đó thay vì mình làm một lần nó mất công, nó không có hết được đâu, rồi mình ăn mình cứ đụng mấy cái này hoài, rủi ro mình hút nước đó. Thành ra bà ngoại làm lấy cái son nhỏ, bà ngoại để chút xíu nước lèo nè, bà ngoại rửa từ cái đùi nè, đó, bà ngoại rửa cái đùi xong không còn dính gì hết, phải không? Bà ngoại mới bỏ qua cái nồi đó để bà ngoại nấu vào tối, mà bây giờ bà ngoại còn có hai cái nữa ngoại để dành để ngoại chỉ tụi con, thì bây giờ mình nấu trong cái nồi thì nó không phải mình nhiều lắm, thành ra mình vớt được, nó ít là mình vớt được, nhưng mà phải vớt cho hết chứ thôi
mình hút cái nước mà nó có cái củ tỏi củ hành trong này đó con. Vậy thôi. Đó, bây giờ mình nấu đi. Chắc cái này được rồi ha. Mà đừng bỏ cái nước này nha. Cái nấm này nè. Đó, cái nấm này mình nấu nè, rất là ngon, để đây đi nha. So she's been cooking the shiitake mushroom. For how long, ma'am? Bây giờ con nấu là con dồn rồi, để đây đi. To make it tender, because shiitake mushroom, these are dry shiitake mushroom. They're not fresh. They come in a package like this. Okay, and you can buy them at the Asian market, any Asian market, and so it comes dry. So what you want to do is wash it and clean it in just con rửa sạch đi, warm water. rửa sạch đi And then put it in a pot with some water and bỏ trong and son, cook it. rồi nấu lên, cứ nấu luộc lên nè, cho nó chừng nào mà nó nở ra gì nè, mình thấy nó nở nhiều vậy nè, đó để đi một hồi nó nguội rồi đó, thì nguội rồi cái mình cắt cái cọng này, mình cắt cái này ra nè con, mình cắt cái cùi của nó ra nha, rồi mình nếu thấy cái miếng nào mà lớn đó thì mình cắt ra làm 3 làm 2 để rồi mình bỏ vô đây nha. Thì bây giờ hồi nãy giờ mình chiên vịt rồi phải không? Chiên vịt có rồi thì bây giờ là cũng như mình chiên vịt rồi nè, thấy không? Bây giờ mình nấu cũng xong rồi nè. Bây giờ ngoại đem ra lại chỉ nêm nha. Okay. Đây. Bây giờ bắt đầu nêm nha. Cái này thì mình chỉ để biết cách chiên vịt đó ha. Rồi tắt cái này đi ha. Nói ra cái này. Đây. Giờ ngoại bắt đầu nêm nha. Đây từ cái đùi này nè con. Đó rất là ngon ha. Đó từ cái đùi mình chiên nó giống như nãy ngoại chỉ chiên đó ha. Mà bây giờ ngoại nấu nêm rồi mà chưa nêm. Đó bây giờ bắt đầu ngoại nêm đây nha Mali. Trước nhất ngoại nêm chút xíu nước mắm vô nha con. Nước mắm thì ngoại nêm chút xíu vô. Đây. Okay, để nước mắm. Đây. Chừng một muỗng này thôi nha. Đây một muỗng nước mắm nha. Nước mắm đủ rồi. Okay. 1 tablespoon. Đưa đây lại cái dầu hào đi. Đưa cái chén đi con. Cái chén hồi sau nè. Cái chén này nè con. Cái chén dầu hào này. Cái chén dầu hào này con. Đây. Còn dầu hào. Oyster sauce. Đây. Một muỗng nha. 1 tablespoon. Dầu hào trong nước lèo mì lúc nào cũng phải có dầu hào thì nó thơm nước lèo mì lắm. Đây. Đó 2 muỗng nha. 2 2 muỗng vô. tablespoons of oyster sauce. Rồi. Để được nhỏ nhỏ như này. Đây. Rồi chút xíu đường nữa thôi. Bỏ con muỗng vào đi. Mình dặn chút xíu đường bởi vì nấu không có nêm gì trong này hết. Bây giờ ngoại mình nêm hầu nước lèo thì mình có nêm nước mắm đường mà ngoại dạy nước lèo rồi đó ha. Nước mắm đường phèn với tôm khô. Rồi bây giờ mình nêm lại là mình nêm thêm chút xíu nước mắm nữa với miếng dầu hào. Mà đi lấy cái muỗng cho ngoại đi. Cái muỗng cà phê đó mà đi. Đây nè, cái muỗng cà phê nhỏ cũng được. Đó, plastic cũng được. Cái đó cũng được luôn đó. Để ngoại để chút xíu đường vô thôi. Bởi vì mình làm cho nó công bằng, có chút xíu nước mắm với dầu hào đó, vậy chút xíu đường vậy thôi nha. 1 teaspoon, number 1. So she already add fish sauce and oyster sauce to the broth, Đó. just Đó, to bây giờ- finalize the flavor. Bây giờ bạn nêm lại coi nha, coi vừa chưa nha. But you have to taste Bởi as vì you cái nước go. lèo đó, hồ nước lèo mình mà ngoại dạy hôm bữa rồi đó thì cũng có nêm nước mắm từ đầu, nước mắm, đường phèn và gì nữa ta? Tôm khô rồi. Thì bây giờ cái nước lèo này mình nấu qua đây thì nó cũng bắt đầu nó có mùi mặn rồi. Bây giờ mình chỉ nêm thêm thôi, nhưng mình nêm lại nè, cho nước mắm, dầu hào. Dầu hào là chừng nào có mì á, nấu mì mới nêm dầu hào. Còn cái mấy nước lèo kia mình nấu mấy món khác không có nêm nha, không có nêm dầu hào. Chỉ nấu mì mình mới nêm dầu hào vô nước lèo thôi nha. Rất là vừa rồi đó, thấy không? Rồi xong. Mình đó bây giờ tắt lò được rồi nha. Đó bây giờ mình bắt đầu luộc cải. Hôm nãy để ăn mì có rồi, con biết rồi phải không? Cải luộc thì có miếng dầu vô cái nước sôi đó để cho cái cải nó bóng. Bây giờ mà bà ngoại bắt đầu dạy luộc mì đây nha. Bây giờ bà ngoại dạy mình mua mì nãy
Bây giờ cái mì này nè, chợ Việt Nam, chợ Đại Hàng, chợ Tàu gì cũng có bán hết á. Một bịch nó là 5 vắt nha. Rồi dì Mai cắt dùm ngoại đi, để ngoại chỉ cắt nha. Cho ngoại cái thao đi, cái thao nãy ngoại để đang bà ngoại xới lên đó. Bây giờ ngoại dạy cách luộc mì, không có luộc từ vắt, mất thời giờ lắm. Bà ngoại chỉ cách luộc cho lẹ đó. Đây. Colander. So there's two kinds of noodles here. There's the thin noodles, Con phải xới ra vậy nha. and it comes in about 5 vắt luôn, Five. lúc nào cũng có 5 cái. Nghe nè. 5 bunch, and you Rồi, want to loosen it mỗi up lần like con phải this. làm vậy nha. Con phải, trước khi con luộc á, con luộc 5 vắt, con phải xới ra vậy. Mà con luộc 1 vắt, con cũng có để gì mà con luộc mà. Con cũng phải tơi ra. You have to Yeah. loosen it up. Đó, con phải tơi ra đây. Nè, 5 vắt, tơi hết 5 vắt ra trong một chỗ nè. Đó. Đó, con xới ra đi. Đây. Để ngoại chỉ cách luộc mà nó không dính nha. Không dính lại gì hết. Đây. Bây giờ đằng kia mà ngoại để dầu mè, nó có dầu mè nãy ngoại đem đâu. Có cái hộp dầu mè đi gì mà. Lấy dầu mè ra ngoại bỏ đổ vô cái chén cho ngoại. Đây. Đó, có 5 vắt ha. Luộc một lần 5 vắt. Còn ngoại luộc có khi 3-40 vắt vậy đó. Bởi vì nếu mà không luộc một lần 5 vắt biết chừng nào cho xong. Thì mình đổ ra đây chút xíu nè. Đó. Đổ ra cái chén đi là mai đi. Hồi nãy ngoại có làm 2 cái muỗng, sao giờ nó mất cái muỗng. Đây, đổ đây để ngoại chỉ cách luộc mì. Rồi đem qua bên kia, thôi thôi. Đem ra cái chỗ nước dầu hào nè. Bây giờ ngoại chỉ luộc mì rồi phải làm sao nha. Đây, dầu hào, dầu mè. Nếu mình bắt đầu mình luộc mì mà mình phải chuẩn bị có dầu mè và có dầu hào đây. Yeah. Để khi nào mình vừa trụng xong mình đổ ra đó là mình phải rưới 2 cái này lên. Wait, oyster sauce and Mm. sesame Đúng. oil? Bây giờ cái rổ đâu rồi? Đó, có, trong đó có rồi. Cái này luộc mì thì không cần để dầu. Cứ lấy cái đồ tay cầm đi ba đi. Con bỏ vô đó. Con bỏ vô ha. Đây. Con phải chuẩn bị hết. Đằng kia có dầu mè. Có dầu mè, dầu hào. Và có cái rổ để đó. Cái rổ con để đâu? Có để đó cái rổ chưa? Đó, có cái rổ để đó đi. Nè, giờ chú Trang đứng bên này nè. Bà ngoại phải làm đó liền. Nè, bây giờ tụi con thấy nước lèo không? Nước lèo nó sôi đó, thấy nó sôi quá thì mình xuống bớt chút xíu. 5 vắt một lượt nha. Chỉ cách cái lệ luộc mì, chỉ cách mà lẹ này nha. Nếu mình ăn 10, 5, 20 vắt trong nhà gia đình đông thì mình phải làm như vậy nha, nhớ nè. So bring the water to boil. Bỏ Once it vô. boils, bring in the noodle. Put in the noodle. Cái đồ tay cầm đó ba Liên. Ở đây. Đây. And Xong so rồi. as soon as you put the Đó, noodles đi in, đi ăn ra mới đi được chứ. you just need to take it out right away. Đồ cầm này đi. Đồ cầm này không đúng. Đó, thấy không? Nha nha, con này con. Bây giờ con 5 vắt mà con thấy không? Đó. Thấy không? Nó rất là tơi phải không? Chế nước lạnh vô. Nước lạnh đó nha Mai, nước lạnh đó. Đây, nước lạnh đây con. Con vừa đổ ra, con lấy nước lạnh liền. Nước lạnh nè. Đây, thôi để ngồi xới lên. Đây. Đây. Đây, thấy không? Cho đủ rồi. Đó, nè, đó, thấy không? Nhìn nó khô nè con. Chưa hết nữa nha. Đó, con luộc xong á. Con vừa đổ vô đó, con lấy đũa, con trộn lên một cái. Đổ ra liền nha. Mình phải, nếu mình luộc mì, phải có cái rổ ở dưới cái sen trước nha. Rồi mình bỏ mì vô. Thì mình bưng cái rổ lại, bưng cái nồi mì xuống đây liền nha, xuống đổ lên liền. Đó, thì cái mì nó vừa khô mà vừa giòn nữa nè. Đó, nó giòn cái mì. Đó, chứ để lâu là cái mì nó mềm hết. Xong rồi biết làm gì? Lúc này mới bỏ dầu hào vô. Sesame oil. Đây, rưới dầu hào vô đây nha. High Đây. tablespoon. Đó, rưới đại. Tụi con muốn ăn nhiều ít, ăn thua nhiều ít. Nhưng mà cái này
Đó, đây, cứ đổ đại đi. Rồi lấy tay cũng được, lấy đũa cũng được, xới lên, xới cho dầu mè với dầu hào. Đó, xới lên cho đó, nó sẽ đều là hết dừa thơm dầu mè, dừa thơm dầu mè rồi có dầu hào mặn mặn trong này. Tới hồi mình ăn mì đó, nó rất là ngon. Đây, xới lên ha. Đó, đó, nếu làm tay được thì nó lẹ lắm. Đó, cứ xới lên vậy nha con. Đây, nó con thấy cho nó dầu mè đó, cho dầu hào nè, nó dính lại với nhau với dầu mè đó, nó có trong này là rất là tốt. Đây, thấy không? Con luộc mì nó không phải bể mì không. Đó, cái mì này vừa có dầu mè và có dầu hào trong này đó. Đó, thành ra nếu mà mì xa xíu cũng làm giống vậy, cũng phải luộc mì rồi chế miếng dầu hào với lại miếng dầu mè vô, thấy không? Thì cái mì nó, con ăn cái mì không cũng ngon rồi nữa. Đó, thấy không? Cái dầu mè và dầu hào vô, thấy không? Thấy hết rồi, đâu có ai biết có dầu mè trong này hay dầu hào gì đâu. Mình ăn thì mình mới thấy vừa mặn mặn, thấy không? Đây nếu mà còn con phải sao? Con phải xới cho kỹ nha. Mỗi lần 5 vắt là con thấy không, đâu có bị nhão gì đâu. Hễ mà mình vừa nước sôi đó, mình bỏ vô, mình trộn lên một cái thì đem ra liền, chế nước lạnh nha, đem ra chế nước lạnh. Bánh phở đồ mà ngoại cũng trụng giống như vậy, trụng nguyên bịch bánh phở vậy đó, mà không có dính gì hết. Đây, đó, có mì rồi phải không? Xong, đừng ngoại luộc thêm một cái nữa nha. Mỗi lần cũng 5 vắt thôi. Mà cái mì lớn đó mình để chút xíu cho nó, bởi vì mì nhỏ thì nó lẹ, mình lại vô cái mình quậy cho nó đều, cái mình chế ra liền thì cái mì nó rất là giòn, đây, nãy nước sôi rồi đó ha. Đập vô. Mà tụi con không xới đó, tụi con để vậy là luộc ra nó từ cục gì hết, con hiểu không? Thành ra mình phải xới ra chứ không có gì. You have to like spread it out. Đó, phải xới ra vậy thôi. Đó, mà lúc nào mình cũng phải để sẵn đây, để mà nó vừa sôi đó, nó vừa sôi đó là mình bỏ vô rồi mình lấy đũa mình trộn lên một cái mình bỏ qua đó liền nha con. Ok, xong hết. Giờ mình lượt qua nước lèo mì luôn. Đó, nó cũng sôi nè, nãy còn nóng. Luộc qua, bây giờ nó cũng nguội rồi. Mình mới lấy cái nấm này mình cắt ra nè. Đó, để vô. Để cái nước luộc vô, nó thành ra cái nước lèo thơm lắm, ăn có cái mùi nấm đông cồn vô ngon lắm đó. So what is she doing? She's draining the water out of the mushrooms and putting it back in. Rồi. Bây giờ để đây đi lát mình chỉ cho cắt nấm ha. Ok. Đây sắp xong. Bỏ chút xíu muối vô nha. Ủa, không có quên bà ngoại tưởng luộc cải, sorry. Không có gì hết nha con, không có muối nha. Khi luộc mì mà ngoại quên, ngoại tưởng cải còn để dầu vô, không cần. Con thấy nước sôi rồi mà ngoại bỏ mì vô nè. Đó. Rồi con cũng quậy vậy đó. So right now she's putting the thick noodles in the pot. Basically the same as the thin noodles. Ok, đó xong rồi. Giờ ngoại đem qua. Cẩn thận nha. Cẩn thận nha. Ok, đổ ra liền, cái đổ xong là con chế nước lạnh vô nha. Đó, chế nước lạnh vô liền. Đây. Đó, con chế nước lạnh vô. Rồi đi ngoài nào rồi. Đây. Mình vậy nha. Đó. Tới ra. Rồi, xong đủ rồi nè. Đây. Đây. Đó, nãy một vị ha. Nào mình cứ để đây. Đây. Đó. Nó mới tơi ra, con thấy không? Đổ lạnh vô nó tơi ra liền. Giờ trong lúc cái này vậy. Đó. Cái sọn này làm cho vậy. Con bỏ vô mè vô trước. Chế vô mè vô. Đó, chừng 2-3 muỗng, 5 vắt nha con, 5 vắt. Chừng 2,5 muỗng cái vô mè. Đây, con cho 2 muỗng này nè, 2 muỗng súp. Đó, dầu hào vô đây. Để con ăn cái mì nó mặn mòi lắm. Nó rất là ngon. Đó, trộn lên.
Phải có như vậy nè. Không có thịt ăn cũng ngon, có cái mặn môi vậy nè. Đó. Sao mấy cái này đâu còn bị màu gì nữa đâu, thấy chưa? Đó. Nó còn xới cho đều lên, xới cho. Get it evenly throughout all the noodles. Đó. Đó, xới cho đều lên là xong. Để lát làm một tô ha, một tô cho mọi người coi. Dì Mai có thích cái món này ăn với mì hành ngò luôn, bỏ vô lên không? Mai có thích hành ngò mẹ có cắt sắc sẵn rồi đó. Rồi xong. Đó. Có một rổ mì lớn, một rổ mì nhỏ. Đó, ai muốn ăn mì lớn thì mình làm tô mì lớn, ai muốn ăn mì nhỏ mình làm tô mì nhỏ. Mà quên đem dầu mè cay. Con có. Đó, mình chỉ người ta ai mà muốn ăn cay đó thì làm một cái tô mì xong thì mình rưới chút xíu dầu mè cay vô cái tô. Ai muốn ăn cay. Ok. Rồi, cái này là con nó có cái cùi vậy nè. Đó, cái này mình cắt hai ha. Cái con này Just gonna bỏ là cut the mushrooms. đây, phải cắt cái này bỏ nè. Lấy cái này bỏ, cái này nó cứng nhắc à. Nên cái không ăn. Đó. Cái này mình cũng chẻ hai ra. Đây mình cũng bỏ cái này. Mình bỏ cái này nè. Đó. Vậy thôi. Nếu mà cái này lớn quá con cắt làm ba nha. Đây. Đó. Nhưng mà cái này là phải bỏ này, nó cứng lắm á. Đây. Nấm này bà ngoại cắt rồi nha, bà ngoại So bỏ she vô. removed the stem from the shiitake mushroom that she has been cooking. And then she's cutting it in half. If it's big, you can cut it smaller. And then now she's putting it in the broth. Đó. Thì nó thơm, cái nước lèo đó rất là thơm. Với cái nước nãy mình luộc mình cũng bỏ vô. Nó rất là thơm nha. Đây. Đó, có nấm nè, có nấm vô nè. Có như vậy. Bây giờ mình bà ngoại làm một tô nha. Một tô cho mọi người coi. Mà trước khi làm cái mì đó, để làm cái sauce đi, để ăn với mì. Vậy đó, thì có nhiều người đó thích để mustard riêng, oyster sauce riêng cũng được ha, mà bà ngoại với nhà nó thì ưa trộn vậy nè. Đó, oyster sauce trộn với lại mustard. Đó. So the mustard we're using is it could be a Dijon mustard, or you can use the mustard with the mustard seed in it. That's fine too. But I wouldn't use the French mustard. I would stick with Dijon mustard. And this is for dipping the duck. And you can also dip Cái này the là bạn để chấm vegetable too. chấm vịt thôi nha, vừa có mustard vừa có dầu hào. Mà lấy cải chấm cũng được phải không mà? Cũng được. Ăn vịt. Còn cái mì thì không cần nêm, cái mì không có nêm nữa. Cái mì ai muốn ăn cay thì để dầu mè cay thêm vô thôi. Còn cái mì là để mình chấm vịt. Ai muốn ăn chung như vậy cũng được, ai muốn ăn mustard riêng thì đó. Cái này là vừa mustard với lại vừa dầu hào trộn chung rồi đó con. Rồi để dì Mai làm thêm cái dĩa mustard, dì Mai thì dì Mai thích để riêng. Cái mì á, có nhiều người muốn ăn ớt tươi đó, ớt tươi cũng được, sắc với quanh mày nếu mình bị không có ăn là không có mua ớt. Okay. Bây giờ ngoại chỉ làm mì nha. So we're gonna take the wide noodles. Wide, No, thin and wide and thin. không có kiểu lớn là cái gì biết hả? Thick noodles. Could be wide too. Cái kêu quay là có chừng ta nghe không có. See that? The big noodle and small. Cái này không đúng ha. So yummy. I could eat the noodles plain by itself. Okay. Đây, đây. Lấy dầu mè cay của ai muốn ăn thử. If you want to use hot sesame oil, you can do that too, and you can drizzle a little bit on the noodle. Yeah, con ăn. I usually like to eat my noodles that way. Đây. Cái mì á có nhiều cách để họ ăn. Trong gia đình nào muốn ăn kiểu So nào here's cũng hot được. sesame oil. You can put a little bit Đó, in ai there. muốn ăn cay á, thì cho thêm chút xíu dầu mè cay.
Just a little. It's pretty spicy actually. There you go. Bây giờ tôi thêm Mai Ly ăn mì nhỏ hả con? Yeah, I don't ăn mì lớn. Vậy đó, hay là hai thứ mì lớn nhỏ. Mì lớn ngoài mua có 5 giá. Ở trong kia còn một hộp mì nữa nha. Coi trong tủ lạnh có Mai Ly, tủ lạnh á. Để làm ba cái này. À vậy hả? Không cần đâu, chắc đủ ha. Để mai ăn thêm. For my Ly, Yeah. the little one. Ok, Mai Ly muốn gì nữa đâu. Đó, cái mì thì cũng cái vịt hay, miếng vịt này vẫn mềm rồi đó, hay quá. Cái vịt hồi nãy mới chiên nè, thấy không? Bây giờ nó bắt đầu nó mềm rồi đó con, chiên cho mọi người coi đó. Đó, nó cũng mình nấu thêm nè, cái nó cũng mềm giống như cái này, đó, vậy thôi. Rồi bây giờ mà ngồi xuống đi ha, mình múc mì ra, thì bây giờ có mì rồi. Đưa đi, Mai Ly. Oh, one more. Đó. Để cộng cái cho nó đẹp. Wait, hold on. Con để lát đi nấm sao đi ha. Đúng rồi, lấy miếng. Đó, bạn nấm lên. You want to also get the mushrooms. Ba cái đủ không? Ba cái. Rồi. 4 cái. Ok. Rắc hành ngò lên trước hay là lát sau ha? Oh, yes. So there's chopped scallions and cilantro. Want to put a little bit of that? Đây có mì vịt tiềm đây nha con. Ha, mì vịt tiềm. Pepper noodles Yeah. with the duck and the bok choy. Mì And ở mushrooms. dưới ha, rồi cái vịt nãy chỉ rồi đó, mình phải chiên trước cho nó vàng ha, mình mới bỏ vô nước lèo. Nước lèo thì hôm bữa chỉ rồi, nước lèo nấu giống vậy. Xong rồi đó, thì cái cải này hồi nãy cũng chỉ luộc rồi đó ha con. Đó, rồi cái sốt này đó thì có 2 loại mà ngoại thì thích gì đó. Mustard Thôi, with dầu hào. oyster sauce. Dầu hào với lại mustard đó, bà ngoại trộn lại để chấm vịt nha. Bây giờ chưa đổ nước lèo thôi ha, chừng nào mình ăn thì mình đổ nước lèo lên rồi bỏ hành ngò lên đó. So we're gonna drizzle some fresh chopped scallions and cilantro. Đó, And that's optional. But it makes it taste better. vậy thôi nha, nhớ nha, phải có cải đó với lại mì Right. với lại vịt. Chừng nào ăn mình đổ nước lèo vô nha. Ok. Thank you everyone for watching. Hopefully you enjoyed this wonderful mì vịt tiềm duck noodle soup. Bye. All right, everyone. We are now enjoying the duck noodle soup we just made. What I like to do is put a plate on the side. I like to put the duck on the plate so then I can take the meat, right? And I dip it in that sauce we talked about, the mustard and oyster sauce. A little bit of the noodle. And then some broth. How is it, Miley? Oh, what? And then the mushroom, I also like to dip in that mustard oyster sauce. La vie, je